Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món bánh bò lá dứa nướng chảo nè. Công thức cấp tốc, bánh có rất là nhiều rễ tre, mình không có cần dùng men nở, không có cần ủ bột luôn. Bánh mềm xốp, thơm ngon lắm. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện bánh ngon này nha. Phần nguyên liệu mình chuẩn bị ở đây là 4 cái trứng gà size lớn. Nếu mà cái trứng mà nó nhỏ thì các bạn dùng 5 nha. Trứng lớn thì dùng 4 để công thức của mình nó mới dễ thành công. Bên đây là 200g bột năng, 50g bột mì hoặc là bột mì đa dụng, 150g đường, chút xíu muối, vani. Bên đây là 1 muỗng canh baking powder nha, bột nở. 3 muỗng canh bơ, mình làm cho nó nóng chảy ra trước. 200ml nước cốt dừa hoặc là sữa tươi không đường. Rồi bây giờ các bạn đập hết 4 cái trứng gà mình cho hết vô trong thau nha. Công thức này là mình thấy làm chủ yếu là cái phần trứng và bột nở để bánh của mình nó nở ngon, không có cần men, không cần ủ bột, cho nên là cái lượng trứng phải nhiều. Rồi cái phần bột nở mà các bạn cho vô là phải là bột nở mới nó mới thành công nha. Cho tất cả các nguyên liệu vô, xong rồi cái mình cho vani vô cho trứng nó thơm. Rồi các bạn sẽ cho nước cốt dừa vô. Cái phần bánh này là mình dùng bằng cái tinh màu lá dứa, cho nên là mình cho nước cốt dừa vô 200ml luôn. Còn nếu mà các bạn xay nước lá dứa ra thì giảm nước cốt dừa lại, miễn sao chất lỏng của mình nó được 200ml là được. Cho vài cái giọt màu lá dứa vô để tạo cái màu đẹp và cái mùi thơm cho bánh. Tinh màu lá dứa hoặc là màu lá dứa thực phẩm cũng được nha. Các bạn cứ trộn cho thật là đều lên. Công thức có bột nở cho nên là các bạn không có sợ là bánh nó bị chai. Mình cũng không cần phải đánh cho nó kỹ đâu. Mình trộn cho bột nó thật là đều là được Cái mình cho nó qua cái rây nè, mình lọc nó lại. Cái phần bột mà nó còn hơi lợn cợn nó sẽ tan đều ra. Công thức này hôm trước mình có chia sẻ rồi. Nhưng mà có nhiều bạn muốn yêu cầu mình làm thêm với cái cách nướng chảo, cho nên là hôm nay mình chia sẻ thêm cái nướng chảo nữa. Lọc qua rây cho nó đều xong thì bây giờ các bạn sẽ cho cái phần bột nở vô sau cùng nha. Bột nở mà biết nó còn hoạt động là khi cho vô các bạn khuấy nó sẽ sủi bọt lên liền. Phần bột của mình nó sẽ ra những cái bong bóng bọt li ti thì bột nở nó mới còn hoạt động. Còn nếu mày bỏ vô mà nó im ru luôn là bột nở nó hết hoạt động rồi đó. Lọc trở lại qua cái rây một lần nữa. Bột nở của mình nó hoạt động cũng nhanh lắm, cho vào là nó sủi lên liền, là các bạn có thể chuẩn bị chảo mình đem đi nướng được rồi đó. Rồi bây giờ chuẩn bị chảo nha. Chảo thì làm nóng, cho vào một chút xíu dầu để cái chảo của mình nó nóng đều, để ở mức lửa trung bình thấp thôi ha. Cái mình gót bột vô nè. Bột khuấy xong là nó sẽ sủi bọt vậy nè, là bột của mình bánh nó mới ngon. Còn các bạn làm mà nó không sủi bọt là cái bánh nó không có thành công đâu. Bột nở nó không còn hoạt động thì bánh nó cũng không thành công nha. Tráng xung quanh cho nó có cái viền cái. Rồi cái mình đậy nắp lại cho nó có hơi nó chín. Cái bánh này thì nướng khoảng 5 phút là được nha. Ở mức lửa trung bình thấp thôi để cho bột nó chín kỹ. Các bạn thấy xung quanh nó vàng đều vậy ở chính giữa cái bột nó trong lại là nó chín rồi. Nó nổi lên cái cù lao nè, là bánh của mình nó nở ngon Nhìn hấp dẫn ha. Cái màu sắc cũng tươi nữa. Sẽ lấy bánh ra. Bánh cực kỳ là mềm xốp luôn cầm lên nó nhẹ tên nó không có bị chai, không có bị nặng bánh đâu. Cái chảo vẫn nóng, các bạn không có cần cho dầu nữa, tại vì lúc này cái chảo của mình nó đã nóng đều rồi, không có cần thêm dầu. Ở trong bột mình đã có nước cốt dừa, khi nướng lên nó có cái dầu Các bạn cũng tráng đều nha. Mình làm cái viền cái, rồi cái đậy nắp lại cho nó chín. Nếu mà lửa cao thì các bạn nướng khoảng 4 phút là nó chín Còn lửa thấp thì nướng 5 phút. Mình cho cái chảo này cũng nhỏ, cái khuôn không có lớn. Nếu mà các bạn nướng cái chảo lớn hơn và cái size bánh nó to hơn thì thời gian nướng sẽ tăng lên. Nhìn cái bánh hấp dẫn quá nè. Lấy ra rồi mình cũng nướng tiếp tục những cái bánh còn lại cho đến hết bột ha.
phần bánh nứt ra luôn, bung cánh luôn, có rễ tre nè. Bánh bò lá dứa cấp tốc, bánh có rất là nhiều rễ tre, không có cần ủ men, không cần nhồi bột. Làm kiểu này á, là mình thấy bánh rất là ngon luôn. Và nếu mà các bạn thích cái viền nó giòn nhiều hơn thì mình cho cái phần bột mì á, nó tăng lên và bột năng giảm lại thì cái viền bánh nó giòn. Ở đây là mình thích cái độ dai dai cho nên là mình cho bột mì ít và bột năng nhiều. Bánh sẽ dai, rễ tre thì trong veo, nhìn ngon quá. Bẻ bánh ra cho các bạn xem nè. Cái bánh mình đổ càng cao á thì rễ tre càng nhiều nha, còn mà mình đổ thấp á thì mình thấy nó nở lên ít á, thì mình rễ tre nhìn không có thấy rõ. Bánh bò mà làm thành công là bánh phải nở xốp, không có nghe cái mùi trứng và có nhiều rễ tre. Còn các bạn làm không thành công á, là nó chay ngắt mà nó bị tanh trứng lắm. Nướng cái bánh ra, cái bánh nó tanh trứng nè, mà nó nặng chịu chịu luôn. Mình làm bánh này thì mình thấy độ ngọt dừa nha, đậm đà ngon á. Có thêm trứng á, thì bánh của mình nó tăng thêm cái độ béo, hoặc có nước cốt dừa nữa, ngon dữ lắm. Nếu mà không thích béo thì mình bỏ nước cốt dừa và mình thay hoàn toàn bằng nước lá dứa. Đến đây á, thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Mình chúc tất cả mọi người ai cũng có món bánh rất là ngon thưởng thức. Đừng quên đăng ký kênh để xem các video mỗi ngày, chia sẻ video ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.